Ông Biden lo ngại thảm kịch diều hâu gãy cánh sẽ lặp lại ở Kabul. Mỹ Đức đẩy nhanh sơ tán công dân trước đòn tấn công tiềm tàng của IS. Taliban cấm hàng vạn người tới sân bay Kabul. Mặt khác, Taliban gọi điện cho các cựu quan chức nói đừng sợ và hãy quay lại làm việc. Liên Hợp Quốc có báo cáo về Taliban sát hại thường dân, đàn áp nhân quyền. Tình báo Mỹ trình ông Biden kết quả điều tra nguồn gốc Covid-19. Đức điều tra âm mưu giết người hàng loạt ở trường đại học. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Hàng ngàn người chờ được di tản khỏi Afghanistan, thế nhưng thời gian đang cạn dần. Mỹ và đồng minh rất có thể sẽ hoàn toàn rút quân trong ngày 31 tháng 8. Thực trạng đó khiến dư luận Mỹ đặt câu hỏi, tại sao quân đội không dùng trực thăng để đưa công dân Mỹ trực tiếp đến sân bay? Được biết, trong một tình huống khẩn cấp, 169 người Mỹ từng được trực thăng chở đi khoảng cách 200 mét tới sân bay Kabul để tránh khỏi đám đông hỗn loạn quá khích. Tuy nhiên, nói về việc huy động trực thăng để sơ tán thường dân đến phi trường Kabul, Tổng thống Joe Biden tỏ ra ngần ngại vì ông không muốn có nguy cơ lặp lại thảm kịch diều hâu gãy cánh. Sự kiện chấn động khiến 18 binh sĩ Mỹ thiệt mạng ở Somalia. Cụ thể, trong bài nói chuyện với tướng lĩnh ở Afghanistan tuần trước, ông Biden đề cập vụ tấn công năm 1993 ở thành phố Mogadishu khi hai chiếc trực thăng diều hâu UH-60 bị nhóm chiến binh trung thành với Tổng thống Somalia Mohamed Farah Adi dùng tên lửa bắn hạ. Vụ tấn công và nỗ lực giải cứu sau đó đã làm bùng nổ cuộc chiến kinh hoàng suốt đêm. Tiếp theo, hình ảnh những binh sĩ Mỹ tử trận thảm khốc đã dấy lên làn sóng phẫn nộ và đánh dấu bước ngoặt mới khi Mỹ can thiệp vào cuộc chiến ở quốc gia Đông Phi này. Quay lại tình hình Afghanistan hiện giờ, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin hồi tuần trước cho rằng 5.200 quân Mỹ ở Kabul không có khả năng ra ngoài sân bay và hộ tống số lượng lớn thường dân vì họ phải bảo vệ an ninh sân bay. Tướng Austin nói thêm, quân đội Mỹ không thể di chuyển lượng lớn người dân. Tuy nhiên, nếu tình huống khẩn cấp và chúng ta cần di tản một nhóm người, chúng ta sẽ làm như vậy. Chúng ta thực tế đang làm như vậy. Hai quan chức Mỹ nói với Reuters, mối lo ngại tấn công thảm khốc do các chiến binh nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tiến hành ở sân bay Kabul đang tăng lên, khiến cho người Afghanistan và công dân nước ngoài đều vô cùng khiếp sợ. Một quan chức Mỹ khẳng định, câu hỏi không phải là nếu và là lúc nào thì các nhóm phiến quân Hồi giáo sẽ tấn công. Vì vậy, ưu tiên của Mỹ và đồng minh là rời khỏi Afghanistan trước khi vụ tấn công xảy ra. Tham mưu trưởng quân đội Đức, tướng Eberhard John cho biết, trước tình hình an ninh tiếp tục chuyển biến xấu, chúng tôi đã được phía Mỹ ra tín hiệu cảnh báo và chúng tôi cũng tự mình nhận thấy các chiến binh IS cực đoan đang tiến nhanh về Kabul. Trong khi đó, Taliban gửi thông điệp tới hàng ngàn người Afghanistan đang tập trung quanh sân bay Kabul rằng không có gì phải sợ hãi và họ nên về nhà. Chúng tôi đảm bảo an ninh ở Kabul, trích lời người phát ngôn Taliban, ông Mujahid nói trong cuộc họp báo ở thủ đô. Taliban có hành động mới là ngăn cấm người Afghanistan đến sân bay Kabul và lên phi cơ Mỹ rời khỏi đất nước. Người phát ngôn Mujahid cho biết, tuyến đường dẫn tới sân bay Kabul đã bị chặn. Người nước ngoài có thể qua trạm kiểm soát, tuy nhiên người dân Afghanistan thì bị cấm. Quyết định của Taliban trên thực tế đã giam cầm hàng vạn người Afghanistan muốn trốn chạy khỏi sự cai trị của lực lượng phiến quân này. Theo báo Guardian, phát ngôn viên của Taliban đưa ra những lý lẽ mâu thuẫn. Một mặt, ông Mujahid cho biết, Taliban ngăn người dân đến sân bay vì lo ngại họ có thể tử vong trong những vụ giẫm đạp. Mặt khác, ông Mujahid nói rằng làn sóng di cư ồ ạt đã cướp mất của Afghanistan những tri thức tài ba như bác sĩ và kỹ sư. Phát ngôn viên cho rằng, chúng tôi yêu cầu người Mỹ dừng lại quá trình này. Đất nước chúng tôi cần các chuyên gia. Họ không nên bị đưa tới quốc gia khác. Mặt khác, ông Mujahid hôm 24 tháng 8 cũng lặp lại thông báo trước đó về việc không để yên cho Mỹ kéo dài hạn chót rút quân. Họ có máy bay, họ cũng có sân bay. Vì vậy, nên đưa công dân và các nhà đầu tư ra khỏi đây ngay lập tức, trích lời ông Mujahid nói. Ashraf Haidari, một nhà kinh tế học làm việc tại Bộ Tài chính Afghanistan, đang hoang mang trú ẩn tại nhà thì điện thoại reo lên. Đầu dây bên kia là một thủ lĩnh Taliban yêu cầu ông Haidari trở lại làm việc. Giống như hàng ngàn người khác từng phục vụ trong chính quyền Kabul mà Mỹ hậu thuẫn, ông Haidari rất sợ bị Taliban trả thù. Tuy nhiên, đầu dây bên kia nói rằng
Cựu quan chức nên quay lại sở làm để có thể giúp phân bổ ngân sách tới 34 tỉnh của Afghanistan. Nhà kinh tế học 47 tuổi kể lại với Reuters. Thủ lĩnh Taliban nói rằng đừng hoảng sợ hay tìm cách trốn chạy. Các lãnh đạo cần chuyên môn của các vị để điều hành đất nước sau khi những kẻ ngoại quốc điên loạn rời đi. Để hòa nhập vào cuộc sống mới đặt dưới sự cầm quyền của Taliban, ông Haidari đã nuôi râu. Sau cuộc điện thoại vào hôm Chủ nhật vừa qua, ông cũng đã vứt bỏ bộ vest phương Tây, thay bằng bộ trang phục truyền thống Afghanistan và đã sẵn sàng gặp các sếp mới của mình. Reuters đã trò chuyện với 3 quan chức cấp trung khác trong Bộ Tài chính và Ngân hàng Afghanistan. Họ cho biết đều được thủ lĩnh Taliban yêu cầu quay lại làm việc, trong bối cảnh đất nước đang đối diện khủng hoảng kinh tế và thiếu hụt tiền mặt. Sorab Sikada, làm việc tại Quỹ Ngân sách cho biết, không nhìn thấy bất kỳ đồng nghiệp nữ nào khi anh quay lại làm việc. Trong thời kỳ Taliban cai trị năm 1996-2001, phụ nữ không thể làm việc, phải che kín mặt, và khi ra đường phải có người thân là nam giới đi cùng. Các phát ngôn viên Taliban khẳng định rằng họ sẽ không trả thù các cựu quan chức và cho phép phụ nữ làm việc miễn là công việc phù hợp với luật Hồi giáo. Tuy nhiên, hiện đã có nhiều báo cáo về chiến binh Taliban gõ cửa từng nhà để báo thù những ai từng làm việc với phương Tây, tình trạng phụ nữ bị kỳ thị và những vụ hành quyết cựu quan chức an ninh hay người dân tộc thiểu số. Tất cả các vấn đề trên khiến người dân không khỏi khiếp đảm. Tuy nhiên, Taliban cho biết sẽ điều tra mọi vụ ngược đãi. Hơn một tuần trôi qua kể từ khi Taliban kiểm soát Kabul, người dân thủ đô vẫn mong mỏi được di tản đến tuyệt vọng. Hàng ngàn người đang tập trung xung quanh sân bay Hamid Karzai, với phụ nữ và trẻ em chịu đựng hoàn cảnh mệt mỏi nhất. Một cư dân tên Fan Ul-Rehman cho biết đồ ăn và thức uống ở sân bay đã đắt tới mức phi lý. Một chai nước có giá 40 đô la và một dĩa cơm lên tới 100 đô la, và không phải trả bằng tiền Afghani mà bằng đô la. Đây đúng là ngoài tầm với của dân thường. Mỹ và các đồng minh đang gấp rút sơ tán công dân và một số người Afghanistan trước hạn chót ngày 31 tháng 8. Đã có nhiều báo cáo về những vụ bạo lực, chen lấn, giẫm đạp quanh sân bay khiến ít nhất 20 người tử vong. Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc bà Michelle Bachelet vào hôm qua 24 tháng 8 cho biết đã nhận được nhiều báo cáo đáng tin cậy về Taliban ngược đãi quyền con người nghiêm trọng ở Afghanistan, đối với cả dân thường và các nhân viên an ninh trong chính quyền Kabul bị lật đổ. Bà Bachelet không nêu chi tiết về các vụ hành quyết, nhưng kêu gọi diễn đàn Geneva thiết lập một cơ chế để giám sát chặt chẽ những hành động của Taliban. Cao ủy Nhân quyền nói thêm, việc Taliban đối đãi với phụ nữ và trẻ em gái cũng nên được theo dõi giám sát. Ngoài ra, người dân thuộc các sắc tộc và tôn giáo đa dạng ở Afghanistan cũng dễ trở thành nạn nhân của bạo lực và đàn áp. Nhiều người đã bị tấn công, thậm chí bị sát hại trong mấy tháng gần đây. Video do hãng tin IREM của UAE công bố hôm qua 24 tháng 8 cho thấy lực lượng quân kháng chiến ở thung lũng Panjshir đã thề sẽ đánh bại sự xâm lăng của chiến binh Taliban. Quân kháng chiến đang được huấn luyện trên đèo Kotan en Anjuman thuộc thung lũng Panjshir, miền đông bắc Afghanistan. Đây được xem là thành trì cuối cùng chống lại Taliban do ông Ahmad Massoud lãnh đạo. Hôm 22 tháng 8, ông Massoud nói rằng hy vọng có thể đối thoại với Taliban, nhưng cũng sẵn sàng giao chiến. Ông Massoud vẫn duy trì lực lượng du kích Hồi giáo thiện chiến, ngoan cường. Trong lịch sử, họ từng đẩy lùi các quân đội Xô Viết và Taliban trước năm 2001. Một thành viên quân kháng chiến cho biết, chúng tôi đã tấn công Taliban ở Bawan, Kapisa và nhiều nơi ở phía Bắc và họ phải cầu cứu quân chi viện. Trong khi đó, chiến binh Taliban đang đóng quân thung lũng Panjshir và đã đoạt lại 3 quận miền Bắc Afghanistan từ tay các nhóm vũ trang địa phương vào hôm 23 tháng 8. Phát ngôn viên của Taliban khẳng định, các chiến binh Taliban đã tập kết, vây hãm, cô lập vùng thung lũng. Phía Taliban kêu gọi kẻ thù hãy đối thoại và giải quyết các vấn đề trong hòa bình, nếu không thì giao tranh sẽ bùng nổ. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã yêu cầu cộng đồng tình báo Mỹ điều tra về nguồn gốc COVID-19, bao gồm giả thuyết về virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Sau thời hạn 90 ngày, tình báo Mỹ vào hôm thứ Ba 24 tháng 8 được cho là đã báo cáo chính quyền ông Biden về kết quả điều tra. Tuy nhiên, công chúng chỉ được tiếp cận phần nào thông tin trong vài ngày nữa. Dù vậy, ba quan chức chính phủ Mỹ và một người khác am hiểu về việc điều tra nói rằng báo cáo về COVID-19 không thể đưa ra kết luận gì đáng chú ý, nhưng chắc chắn sẽ gây thêm mâu thuẫn giữa Mỹ với Trung Quốc. Ông Thomas Bright, chuyên gia nghiên cứu cấp cao tại Viện Brookings, bày tỏ gần như không thể điều tra rõ ràng nếu như các bên có liên quan nhất lại không muốn hợp tác. Theo đó, ông Bright cho rằng nhân loại không thể biết được bí ẩn về khởi nguồn COVID-19 do chính phủ Trung Quốc không muốn tiếp tục điều tra. Bắc Kinh đã từ chối cuộc điều tra giai đoạn 2 của WHO và kêu gọi chuyển hướng điều tra COVID-19 nhắm vào cơ sở sinh hóa Fort Detrick của Mỹ.
Báo cáo của giới tình báo Mỹ về COVID-19 dự kiến sẽ gặp áp lực rất lớn trong bối cảnh họ không thể dự báo chính xác về sự sụp đổ chóng vánh của chính quyền Afghanistan do Mỹ hậu thuẫn. Cảnh sát thành phố Darmstadt, Đức vào hôm qua 24 tháng 8 mở cuộc điều tra âm mưu giết người hàng loạt tại trường đại học công nghệ Darmstadt. Trước đó vào trưa thứ Hai 23 tháng 8, nhiều sinh viên và nhân viên bị trúng độc nghiêm trọng. Các nạn nhân mệt mỏi và thay đổi màu da ở đầu ngón tay, ngón chân. Họ đã được đưa tới bệnh viện, hiện tình trạng ổn định. Cảnh sát tìm thấy chất độc trong đồ ăn thức uống có thể gây hại, thậm chí độc chết người. Nhà điều tra nghi ngờ tất cả các đồ thức ăn và nước uống ở khoa học trái đất và vật liệu đã bị nhiễm độc. Giới chức còn khuyến cáo mọi người tránh dùng đồ ăn thức uống còn sót lại ở trường trong vài ngày tới. Cảnh sát đã biết được loại chất độc sử dụng để gây án, nhưng không thể cung cấp tên của nó vì sẽ ảnh hưởng tới công tác điều tra. 12 người thiệt mạng trong vụ nổ hầm mỏ ở Colombia vào hôm qua 24 tháng 8. Nguyên nhân vụ việc có thể vì nồng độ khí metan quá cao. Hầm mỏ nằm ở vùng Tobaga ở miền trung Colombia. Các đội cứu hộ đang nỗ lực đưa các thi thể ra ngoài. Tuy nhiên, hiện trường sụp đổ nghiêm trọng và công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn. Năm 2020, một vụ tai nạn hầm mỏ kinh hoàng đã diễn ra và khiến 171 người thiệt mạng ở Colombia. Litva vào hôm qua 24 tháng 8 đề xuất Liên minh châu Âu EU trừng phạt các cá nhân và doanh nghiệp Belarus đã thúc đẩy người di cư vượt biên trái phép tràn lan vào các nước thành viên EU. Trước đó, Litva cùng các nước hàng xóm là thành viên EU, Ba Lan và Latvia đã báo cáo số lượng người di cư tăng đột biến, chủ yếu từ Iraq và Afghanistan, đang cố gắng vượt biên từ Belarus vào các nước Liên minh châu Âu. Trong khi đó, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cũng tuyên bố rằng ông không muốn giữ người di cư ở lại nước này nữa. Đây là động thái nhằm phản ứng với việc EU trừng phạt Minsk liên quan đến cuộc bầu cử hồi năm ngoái mà khối châu Âu cho rằng đầy rẫy gian lận kéo theo các cuộc biểu tình bùng nổ. Ngoại trưởng Litva Landsbergis cho biết, chúng ta phải gửi đi một thông điệp rõ ràng không chỉ tới Belarus mà còn với bất kỳ nhà độc tài nào muốn chống lại EU và các thành viên của khối, rằng hành động này của họ sẽ thất bại và vấp phải phản ứng mạnh mẽ. Bộ Ngoại giao Áo cũng đồng ý với phía Litva, cho rằng những bên đứng sau làn sóng di cư ồ ạt từ Belarus phải bị cho vào danh sách trừng phạt. Bộ Ngoại giao Litva cho biết đã gửi danh sách các cá nhân và doanh nghiệp Belarus thúc đẩy di cư trái phép lên cơ quan của Liên minh châu Âu. Được biết, EU cũng đã nhiều lần cáo buộc Tổng thống Belarus tiến hành chiến tranh phức hợp bằng cách dùng vấn đề người di cư để gây áp lực cho khối châu Âu. Ngoài ra, chính phủ Litva cũng cho biết đang gấp rút hoàn tất xây dựng hàng rào biên giới dài 508 km với dây thép gai ở khu vực giáp ranh Belarus. Dự án dự kiến hoàn tất vào tháng 9 năm sau, tiêu tốn khoảng 152 triệu euro. Ukraine đã tổ chức diễu hành quân đội hoành tráng vào hôm qua 24 tháng 8 để kỷ niệm 30 năm ngày độc lập. Các lực lượng lục quân, xe tăng, xe chở thiết giáp, tên lửa và lực lượng phòng không Ukraine đã diễu hành ở các tuyến đường trung tâm Kiev, trong khi cuộc diễu binh của Hải quân tiến hành ở cảng Odessa trên Biển Đen. Mối quan hệ giữa Ukraine và Nga đã sụp đổ sau khi Tổng thống Putin ra lệnh sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014. Tiếp đó, giao tranh giữa quân đội Ukraine với các lực lượng thân Nga ở vùng chiến sự Donbass cũng làm bùng nổ mâu thuẫn chất chồng, khiến 14.000 người chết chỉ trong vòng 7 năm. Hôm thứ Hai vừa qua, hơn 40 quốc gia đã tham gia hội nghị thượng đỉnh do Ukraine tổ chức, trong đó Kiev tìm kiếm sự ủng hộ quốc tế giành lại bán đảo Crimea. Một sự bất đồng khác diễn ra trên bán đảo Crimea cũng là một điểm du lịch hấp dẫn hàng đầu châu Âu. Theo truyền thông ghi nhận, người dân địa phương và du khách phải cố thủ và rút quân khỏi bãi biển sau khi đại dương bị đại đội sứa biển khổng lồ xâm chiếm. Hàng ngàn con sứa biển đã dạt vào bờ ở một bãi biển nổi tiếng gần làng Strokin, xua đuổi các du khách đi chỗ khác tắm nắng. Một du khách tên Nina cho biết, chúng tôi buộc lòng phải đi nơi khác để tắm biển và thư giãn. Sự bùng nổ dân số của xứ biển được cho là bắt nguồn từ điều kiện thời tiết khô nóng ở khu vực bán đảo trong mấy năm gần đây. Theo nhà nghiên cứu Sergei Alyomov từ Viện Sinh học Biển Nam của Nga cho biết, khí hậu khô làm giảm dòng chảy từ sông ra biển, khiến cho nước biển trở nên mặn hơn, tạo ra điều kiện thuận lợi cho sự trỗi dậy của loài sứa. Loài này cũng có nguồn thức ăn dồi dào nên tăng dân số rất nhanh chóng. Theo khoa học, miễn là nước biển còn đủ mặn, số lượng sứa biển sẽ không thể giảm sút trong thời gian tới. Ghi nhận tại làng Skokin lúc này, các bãi biển có rất nhiều sứa và gần như vắng bóng du khách. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.